Miền Tây 67 An Giang xin kính chào các cô, chú bác, anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Một ngày mới chúc quý vị và các bạn có nhiều niềm vui và gặp nhiều may mắn. Hôm nay mình xin giới thiệu Mẹ Nam Hải ở Bạc Liêu, câu chuyện về sự linh thiêng và đôi điều bí ẩn mà quý vị có thể chưa biết. Tại Bạc Liêu có rất nhiều địa điểm để quý khách hành hương, tham quan và lễ Phật. Tuy nhiên, người ta tin rằng ở Quan Âm Nam Hải với bức tượng Quan Thế Âm Bồ Tát cao bằng 1 mét là nơi linh thiêng nhất. Bức tượng được hình thành và mang trong mình nhiều câu chuyện. Thực hư thì có rất nhiều điều để nói, chỉ biết cứ thế hệ trước kể cho thế hệ sau nghe, truyền đi truyền lại mãi mà thành sự tích. Xưa kia, người dân Bạc Liêu bám biển mưu sinh. Người đàn ông ra khơi dăm 3 tháng mới trở về. Suốt thời gian đó chỉ có lẻ loi một mình, nên người vợ ở nhà chăm lo nhà cửa và con cái. Lắm lúc người phụ nữ hiu quạnh đến tuổi thân mà chẳng làm gì hơn ngoài chờ đợi. Vậy nên những lúc người chồng ra khơi và trở về là những buổi sum họp gia đình tràn đầy hạnh phúc, quý giá và trọn vẹn. Một lần nọ, người chồng vừa mới ra khơi thì trên đất liền có thông báo bão dữ dội sắp ập tới. Người vợ đã hoảng hốt và lo lắng, nhưng không biết làm sao để có thể thông báo cho chồng mình hay được. Bằng tất cả sự quan tâm, người vợ cứ đứng bên cạnh bãi biển, hướng mặt về phía đông, chờ người đàn ông của mình để quay trở về. Mỗi một nhịp thở của người vợ đều niệm tụng một lời kinh Phật. Một ngày nọ vẫn là hình ảnh của người vợ hướng về phía biển để niệm Phật. Bất thình lình có một bà cụ già xuất hiện. Thấy bà cụ già ốm yếu đang đói, người vợ đã cu mang cụ về và cho dùng một bữa cơm. Nhưng lạ thay, khi người vợ ra ngoài mang đồ ăn đến thì bà cụ kia đã biến mất. Không gian trong nhà lúc này tự dưng nổi lên một buồn sáng. Biết là Quan Âm Bồ Tát vừa cải trang qua thử lòng thành của mình, nên người vợ đã vui mừng không xiết. Liền trong sáng hôm sau, đoàn thuyền đánh cá hôm trước cùng người chồng đã trở về thoát nạn một cách kỳ diệu. Để đền đáp công ơn cứu mạng của Bồ Tát, hai vợ chồng người ngư dân nghèo đã lập một tượng Phật Quan Âm và có ánh nhìn hướng ra biển để thờ phụng. Từ đấy, cứ hễ trước khi ra khơi là người dân trong vùng lại vào đây để cầu nguyện cho sự bình an. Người bản địa ít có ai gọi nơi đây bằng cái tên đầy đủ là Quán Âm Phật Đài Mẹ Nam Hải, mà bình thường vẫn gọi tắt là Mẹ Nam Hải. Vậy Mẹ Nam Hải là ai? Sự tích về Phật Quan Âm Mẹ Nam Hải như thế nào? Có hai huyền sử về Mẹ Nam Hải, theo huyền sử của Trung Quốc và theo huyền sử của Việt Nam. Trước tiên mình xin đề cập đến vấn đề theo huyền sử của Trung Quốc. Thì trước đây có một người con gái tên là Diệu Thiện. Cô là người con gái thứ 3 của vua Diệu Trang ở gần một tiểu vương quốc của Ấn Độ. Diệu Thiện từ nhỏ đã rất hài hòa và hiền lành, và khi lớn lên đã một lòng theo hướng Phật và thường xuyên tu tại chùa. Nhà vua thì không chấp nhận điều đó và đã nhiều lần cản ngăn và trừng phạt. Ngoài ra, nhà vua còn bí mật cho các ni sư hành hạ và gây khó khăn để cho Diệu Thiện nản lòng mà quay trở về. Nhưng nàng vẫn cam chịu và vượt qua mọi khó khăn nhọc nhằn, một lòng quyết tu chí để tu hành. Tuy nhiên, nhà vua vẫn nổi giận và sai người đi đốt chùa, bắt công chúa về triều để rồi xử trảm. Đúng lúc ấy, Ngọc Hoàng Thượng Đế đã sai thần hoàng hồn Bổn Cảnh hóa thân thành con cọp và chạy đến để bảo vệ và cõng nàng đi nơi khác. Trong lúc hồn lìa khỏi xác thì nàng đã được Diêm Vương đưa đi thăm cách cửa ngục
để xem các tội nhân bị hành hình như thế nào. Tuy nhiên, do phước đức tích được lâu năm và uy lực của Diệu Thiện khá mạnh nên các vong hồn đã được siêu thoát. Chính vì điều đó, Diêm Vương đã lệnh cho hồn của Diệu Thiện được trở lại dương thế. Diệu Thiện sau khi tỉnh dậy đã được Đức Phật khuyên là hãy đến núi Phổ Đà ở Cù Lao Hương thuộc đảo Hải Nam để tu luyện. Và sau gần 9 năm tu hành, cuối cùng cũng đã được đắc đạo và được hồng danh là Quan Âm Nam Hải. Nói về Quan Âm Nam Hải hay là Đông Hải, Nam Hải là miền phía nam của Trung Quốc và là phía đông và đông bắc của Việt Nam. Đối với người Việt thì chúng ta có thể gọi là Quan Âm Đông Hải. Đức Quan Âm tu ở Việt Nam nên gọi là Quan Âm Nam Hải. Từ câu chuyện về huyền sử Trung Quốc cho đến huyền sử của Việt Nam, khi đến Việt Nam thì người dân địa phương gọi theo một cách khác. Quan Âm vẫn là người con gái thứ ba của vua Diệu Trang, vẫn bị khổ ải và hành hạ. Có điều khác là khi đi tu thì vào chùa Hương Tích ở Việt Nam, chứ không phải ở núi Phổ Đà như bên Trung Quốc. Đặc biệt, Quan Thế Âm cho dù ở quốc gia nào, Trung Quốc hay là Việt Nam, đều thể hiện là thân nữ. Tuy nhiên, một số nước khác thì Đức Quan Âm Bồ Tát vốn là thân nam. Tại sao lại thờ mẹ Nam Hải? Theo truyền thuyết thì những thương nhân ở Ấn Độ ngày xưa thì thường thờ mẹ Nam Hải ở trên các thương thuyền. Những nạn nhân bị tù tội hay là ở trên biển cả, các nạn nhân trên bờ hay dưới nước đều thành tâm cầu khẩn và tôn kính thờ mẹ Nam Hải. Các quốc gia châu Á đều thờ tượng của mẹ Nam Hải ở trong chùa hoặc là ngoài sân. Người Phật tử cảm thấy được che chở khi quỳ lại trước tượng đài của mẹ Nam Hải ở nhiều chùa tại Việt Nam, cũng như những người thành kính thắp nhang lễ bái trước Bồ Tát thường vào buổi sáng và buổi chiều của mỗi ngày. Chùa Mẹ Nam Hải ở Bạc Liêu. Thuở ban đầu, chùa chỉ là một căn nhà lá đơn sơ ven biển để thờ phụng Quán Thế Âm Bồ Tát. Tương truyền rằng ngôi chùa này được xây dựng lên để cầu bình an cho những người đi biển, đi đánh bắt cá được an toàn. Năm 1973, ngôi chùa được xây dựng khang trang hơn bởi Hòa Thượng Thích Chí Đức, vì ông nhận ra được sự linh thiêng ở ngôi chùa này và cho xây dựng tượng Phật Bà Nam Hải. Năm 2004, chính quyền địa phương cấp phép cho việc mở rộng chùa được lớn hơn và khang trang hơn. Du khách thập phương đến đây rất nhiều và quyên góp tiền để tu bổ lại ngôi chùa. Về tượng Phật Mẹ Nam Hải, tượng Phật Mẹ Quan Âm Nam Hải có chiều cao khoảng 11 mét, chưa tính phần mẹ tượng. Mặt thì luôn hướng về hướng đông. Tượng Mẹ Nam Hải được xây trong 2 năm và hoàn thành vào năm 1975. Lúc mới xây dựng, tượng được đặt sát mé biển. Mỗi lúc thủy chiều lên, nước biển tràn vào và có lúc ngập cả chân đế. Qua nhiều năm, do sự bồi đắp của tự nhiên mà vị trí của tượng đài đã cách biển vài cây số. Tượng Phật Mẹ Nam Hải nhìn rất thánh thiện và hướng mặt ra biển Đông với sự từ bi, theo dõi và ban phước lành cho những người dân sinh sống bằng nghề đi biển, nghề đánh bắt xa bờ. Đức Quan Âm với bạch y, tay cầm nhành dương và bình cam lồ, mắt nhìn xuống dương thế với khuôn mặt nhân ái và tâm lòng rất từ bi, cứu độ cho nhân gian. Nếu thấy hay, mời các bạn bấm like và đăng ký kênh Miền Tây 67 An Giang để đón xem những video mới nhất tiếp theo. Xin thân ái kính chào và tạm biệt. Chú đẹp đi.